cho. Đây là có xúc xích mọi người, xúc xích hầm nước cái xương thì sao ăn được trực tiếp mọi người. Cái này chính rồi đó, ăn chung với mì mọi người. Cái này là hem, cái là thịt heo người ta đóng hộp mọi người. Đó, có miếng hột gà chiên nữa nè, ăn với dưa leo cả nhà. Cái này với mía, ok. Mọi người ăn nha, ăn với bánh mì mọi người. Đây ăn với tương. Mình ăn thử, có thịt heo đây mọi người. Em thích ăn heo luôn. Cái này là nguyên nha, chưa có chiên, ăn được trực tiếp luôn. Còn miếng này chiên này mọi người, chiên nó ngon hơn, nó hơi mặn, nói chung ăn cũng ngon. Ăn với dưa leo là hợp luôn.